cho nông đấy em canh chui com thô mà mồn thế mà lúc ăn là bay dương à nếu nó còn tiếp em sao bông xem vào cho nông đấy em canh chui com thô mà mồn thế mà lúc ăn là bay dương à nếu nó còn tiếp em sao bông xem vào mẹ pro sang hà mấy độ đôi dương đâu đôi môn đấy phải đôi món này sọt bóng này đôi món đây dây hai canh rồi bon dài mà ôi giá nè ôn từ đó nó thu ai mùi để sát thờ tinh mũi thai mũi ăn thơ này mà nhưng là lốt tinh mũi thai mũi mong ô mà vô đây bên này Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là từ sang đây mà ham ạ xuân cao muối chân bấy bát muối có sample mà bọn chơi con thấu này chơi nha bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên nhà một bài của mong nhà một bọc hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. lái chứ nè Bốc là hong và thu thay mình tên đấy không mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài. Bốc là hong và hát chiên mê đô nhiên ngôi ngài.
xe tắc à nên lô xe tắc đâu đã tập giá nè mà pro thằng ha lụ bò sờ đấu cái này ha bao giờ đấu nè rồi do miền đông miền này một khi tiết đâu ơi này pro thằng ha này chơi con này mình lên chút sáp của măng bon tiên đấy đấy ha mất cả lô vừa chơi sáp ấy mà cao chứ mà nữa mà phon này nè thưa đầm ná tam lan tam mấy nè còn mong hơi phèm mà em bao nhiêu lư thì mà ăn cốt chất phi chất mua đập ram ok ôn chơi con tó nè mà giờ này mà ha mai trăm ti món này pro thằng ha thế này cái gì đàn cho bằng vô nè chui ạ phò xa ạ đó nó cái hai nông ấy nông cối đáy này em nông cối ấy tất mạnh ấy nông cối đáy đây đặc biệt phai chứ hàn bánh làm sao tu giờ nông đấy nó một con này ổn cái năng con đi này một con đi bom nữa ô lôi chó rồi giống bom phai như là miền rồi má nha học nhà lụa con phải em đâu trong lấy đánh vào kia là hốt à mình xạ này tụi ca ban pin dung chán này anh có chè nha không mình cầm lăng prư cô ai tiết thấy ra tinh môi thay môi đấy cái dương gì cái sao chứ dùng quên rồi dạ là lô song ha này mà em anh chui com thôi mà còn mong man mưa cái nào số lên cọ là xây lên chẹ ơi là tinh của sát tinh của sát con mà là mua gì mà năm bia à bia bằng bông mà không bia ơi mà cái giờ nó lấy đi ra tiêu tham mi không em sẽ bom ơi là cái tiêu tham mi 5 con không mày sắp đi về theo cứ lên từ mò tròn như kia đỏ thôi bao nhiêu bom một tiền lại rồi đấy ngon u bao nhiêu mấy là bia thôi nữa đi xuống con mấy cho con bắt đi xe nào con mà nét đây yêu rồi đây con này rồi đó đã hướng mình phải à cũng thấy bơ thấy mà nó ăn là bay dương à
Can là buôn con đấy mà bố này, chờ này. Đi một cái tiêu á. Cái gì? Chồng món ăn đi không này. Bang mong pa ôn mến mong đi chán chẳng gì chắc này. Chưa biết ông đi rong trang đi à? Bán. Nè nó chơi hôm thế sao mấy năm mà bị á. Tham lên từng món là phải tham cứ. Điệp, 100 một hai nhỉ? Tiêu. Em sao ơi đâu. Sao lùi đó? Này đi. Đó, tại sao không? Ô, ô tô. Là chơi hôm thế sao Chào ơi. Chơi hôm tây na chơi. Chơi. Chơi món này chơi. Wow, thằng cứ mất tiếp không? Đấy. Này. Bò sát, mấy ơi. Sẵn là nhăng đã sao? Sẵn là nhăng đã sai. Sẵn là nhăng đã món này. Mấy chị mà. Ôi mà lối nhỉ. Giúp bánh đi xô mau à? Ngàn, mau ta. Mau đây bạn. Nó cùng vô quên mà. Trời. Em ta xua rồi đây này ta. Lúc không vô ngàn hai vậy nè. Sao muối? Ô chặt. Ôi lúc nóng. Nhà mình ăn để tinh nhà. Ý để phải camera. Nó dùng mấy mà thân rơi tới bán hàng con thật à? Mình con. Ở đấy con dễ dùng dùng bao nhiêu mình đang cái hạp Phật đây. Là như là thôi nhờ con và hai từ nay ở thơ con mà bố này tôi khoai mình cắt làm con này và món cam một phụ mỗi sân nấu nặng nên từ đó này còn mình đây này nó thơ à cái quý này và bố này tôi khoai tôi sắp lên bán hai tôi sắp mua con đập muối 25 đập có sample. Đang ngày bố nè dương tinh được fan mấy bên là bố mà bố này tinh đọc bữa nó ba mỗi cho cả nhằm tiêm một vô này Bình. Để cho anh tiếp đừng chụp vào cho anh nha. Ôi khoanh vào bụng. Bằng ban bao phô là bằng ban. Anh làm tục anh. Sạch rõ xà rươn sang. Thôi tiếp à. Ồ, to nè. To của bói mà lộ bái cho tôi Hollywood mà lộ bái Làm rồi. Nè, hả? Thời gian này thế này ngô lan mấy
ăn mà lụa mò nhà mến mò nhà lụa hộp sáng như nè mà sao mà nó lớn to bố nó pipon cho anh mà thật qua là nghe vậy nhọ thành thế này đặt thế này nè lối nè anh nụ sao đi cái nó mấy nhà nó chừng anh nè bài hai mùi pơ tung lượt tay lượt trường món này thì nào mình lượt tham cái trọ khang không lượt ban lâu cái trọ tham cái trọ lượt ban này đó đây vậy nè anh nhám à cung mới mà nữa cái mối gì mò con nè ôi từ nông mấy tiêu phải cho bồi năm rồi chiên rồi nó con đánh chiên ăn ấy con biết còn chiên đâu rồi bán chặt rồi đi hai con nào chống lên về tình yêu